Khi giao tranh với Nga không ngừng ác liệt, Tổng thống Zelensky chỉ ra sai lầm lớn nhất của Ukraine. Ông nói bất ngờ trước các bước đi tàn khốc của Nga. Tuy vậy, theo nhà lãnh đạo, Nga yêu cầu đảm bảo an ninh từ Ukraine cho thấy Moscow thất bại trong chiến dịch quân sự. Theo giới chức Ukraine, nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu bị ngắt điện do Nga pháo kích. Về phía Nga, Moscow thông báo tiêu diệt hàng ngàn máy bay không người lái, xe tăng Ukraine. Thông tin đáng chú ý, xảy ra vụ nổ tại căn cứ không quân Nga cách Ukraine gần 1.000 km. Ở diễn biến đáng chú ý khác, Trung, Nga kêu gọi các nước bình tĩnh, tránh leo thang căng thẳng ở bán đảo Triều Tiên. Bắc Kinh tiếp tục chỉ trích Mỹ cưỡng ép kinh tế, bắt nạt doanh nghiệp Trung Quốc. Ông Joe Biden cảnh báo chương trình an sinh xã hội có thể bị Đảng Cộng hòa cắt giảm. Chính quyền bang New South Wales, Úc thúc giục người dân sơ tán đề phòng lũ lụt. Người dân Zaporizhia mong chờ thêm viện trợ để sống sót qua mùa đông khắc nghiệt. Giáo hoàng Francis có chuyến thăm lịch sử tới Vương quốc Bahrain. Tất cả những diễn biến trên sẽ được gửi đến sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, như đã đưa tin, Ukraine tiếp tục hứng chịu các cuộc tập kích nhằm vào cơ sở hạ tầng năng lượng, khiến khoảng 40% cơ sở bị tàn phá. Trong một thông báo ngày 3 tháng 11, giới chức Ukraine cho hay Nga tiếp tục tấn công nhiều khu vực trên đất nước. Đáng chú ý, nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia bị ngắt kết nối điện sau đợt pháo kích mới nhất, theo Reuters. Reuters dẫn lời quan chức Ukraine cho hay các cuộc tấn công của Nga đã được báo cáo trên khắp Ukraine vào ngày 3 tháng 11. Hàng loạt cuộc pháo kích làm hư hại nhiều cơ sở hạ tầng, bao gồm nguồn điện cho nhà máy hạt nhân lớn nhất châu Âu. Công ty năng lượng hạt nhân nhà nước Ukraine Energoatom thông báo nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia đã bị ngắt kết nối điện sau khi Nga pháo kích làm hỏng các đường dây cao thế. Dù nằm dưới sự kiểm soát của Nga, nhà máy vẫn do công nhân Ukraine vận hành. Theo Energoatom, nhà máy có đủ nhiên liệu để chạy các máy phát điện trong 15 ngày. Các cuộc không kích của Nga cũng được báo cáo ở Kryvyi Rih, miền trung Ukraine, và ở Sumy và Kharkov ở phía đông bắc. Giao tranh ác liệt vẫn diễn ra ở các vùng phía đông Luhansk và Donetsk. Đối phương đang nỗ lực kiểm soát các vùng lãnh thổ tạm thời chiếm được, đồng thời nỗ lực ngăn chặn các hoạt động của lực lượng phòng vệ ở một số khu vực. Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho biết ngày 3 tháng 11. Nga cho biết họ nhắm mục tiêu vào cơ sở hạ tầng dân sự ở Ukraine nhằm làm suy yếu quân đội nước này và loại bỏ những đe dọa tiềm tàng đối với an ninh Nga. Moscow cũng phủ nhận nhắm mục tiêu dân thường. Các ngoại trưởng nhóm G7 được cho có cuộc họp vào ngày 3 tháng 11 tại Đức nhằm thảo luận cách tốt nhất để phối hợp hỗ trợ cho Ukraine. Trong khi đó, theo hãng tin Sputnik, Nga thông báo đang ngăn chặn một cuộc tấn công của Ukraine ở khu vực Zaporizhia. Cụ thể, Vladimir Rogov, một thành viên của Hội đồng Chính quyền khu vực Zaporizhia, nói rằng lực lượng của Kiev đã lên kế hoạch tấn công vào nhà máy Zaporizhia từ mùa xuân. Nói về thiệt hại của Ukraine, trong báo cáo đưa ra hôm 2 tháng 11, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenko cho hay lực lượng Nga đã tiêu diệt hàng trăm máy bay quân sự, trực thăng của Ukraine. Hàng ngàn máy bay không người lái và xe tăng của quốc gia Đông Âu cũng bị phá hủy. Cụ thể, ngày 2 tháng 11, ông Konashenko báo cáo lực lượng phòng không Nga đã bắn hạ 24 rocket của các hệ thống rocket phóng loạt, bao gồm 14 quả tên lửa HIMARS trong tỉnh Kherson, 10 quả tên lửa Okha của Uragan tại Cộng hòa Nhân dân Donetsk. Ngoài ra, Moscow còn phá hủy 2 tên lửa chống radar HARM của Mỹ. Bên cạnh đó, Nga đã bắn hạ hàng loạt máy bay không người lái Ukraine, chiến đấu cơ MiG-29 của không quân Ukraine. Lực lượng của Moscow cũng quét sạch một kho đạn của quân đội Ukraine ở Cộng hòa Nhân dân Donetsk và một cơ sở lưu trữ nhiên liệu ở vùng Cherkasy, miền trung Ukraine. Theo người phát ngôn, pháo binh tầm xa và máy bay quân sự Nga đã ngăn cản nỗ lực của lực lượng Ukraine nhằm tấn công một số khu định cư thuộc Kherson. Cuộc tiến công của Nga tại khu vực này khiến hơn 250 binh sĩ Ukraine thiệt mạng, phá hủy 2 xe tăng, 2 xe chiến đấu bộ binh.
Tổng cộng đến ngày 2 tháng 11, lực lượng vũ trang Nga đã phá hủy 330 máy bay quân sự Ukraine, 167 máy bay trực thăng, 2.414 máy bay không người lái, 384 hệ thống tên lửa đất đối không. Ngoài ra, Nga đã hạ 6.270 xe tăng và các phương tiện bọc thép chiến đấu khác, 881 bệ phóng tên lửa, 3.544 pháo dã chiến và súng cố Ukraine kể từ khi chiến dịch quân sự nổ ra. Theo TASS, hôm 10 tháng 10, tức 2 ngày sau khi Ukraine bị cáo buộc tấn công cầu Kerch ở Crimea, Tổng thống Vladimir Putin đã thông báo đợt tập kích khổng lồ nhằm vào mục tiêu quân sự, năng lượng và viễn thông trên khắp Ukraine, sử dụng vũ khí tầm xa thông minh. Theo Tổng thống Putin, chính quyền Kiev đã liên tục có hành động bị cáo buộc là tấn công cực đoan đối với đường ống khí đốt Turk Stream, nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Ông chủ Điện Kremlin cảnh báo về hậu quả vô cùng thảm khốc nếu Kiev hiện thực hóa các nỗ lực tấn công nói trên. Phía Ukraine kịch liệt bác bỏ mọi cáo buộc, nói rằng họ đã bị Nga đổ lỗi cho những hành vi kích động của chính mình. Đáng chú ý, truyền thông Mỹ và Nga vừa qua tiết lộ chi tiết về vụ nổ xảy ra tại một căn cứ không quân Nga. Căn cứ này cách biên giới với Latvia khoảng 35 km, nhưng cách Ukraine gần 1.000 km. Đáng chú ý, tốc độ mà tình báo quân đội Ukraine báo cáo vụ việc gây hoài nghi về vai trò của họ. Đài CNN hôm 2 tháng 11 công bố hình ảnh cho thấy một người đàn ông không rõ danh tính đang xếp các khối được cho là thuốc nổ và đặt lên một trực thăng quân sự của Nga tại căn cứ không quân sâu bên trong nước Nga. Đây có thể là mẫu trực thăng K-52. Hình ảnh vệ tinh sau đó chỉ ra một số máy bay trực thăng bị hư hại tại căn cứ ở vùng Pskov, miền Bắc nước Nga. Căn cứ cách biên giới với Latvia khoảng 35 km, nhưng cách Ukraine gần 1.000 km. Đoạn video được quay vào ban ngày, nhưng các vụ nổ chỉ xảy ra vào ban đêm, theo truyền thông Nga. CNN xác định đây là vị trí căn cứ Veretai ở Pereniki. Tình báo quân đội Ukraine ngày 2 tháng 11 thông báo một vụ nổ mạnh xảy ra tại căn cứ không quân Veretia vào đêm 31 tháng 10. Hậu quả là 2 trực thăng tấn công K-52 và một máy bay Mi-28N của Nga đã bị phá hủy hoàn toàn. 2 chiếc nữa bị hư hại nặng nề, CNN dẫn lời cơ quan này cho biết. Truyền thông Nga cũng đưa tin về vụ nổ này. Vào khoảng 10 giờ tối ngày 31 tháng 10, các quân nhân thuộc đơn vị nghe thấy một số tiếng nổ và nhìn thấy mảnh vỡ nằm rải rác của 2 chiếc trực thăng. Vụ nổ mạnh đến mức các mảnh vỡ của máy bay văng ra xa tới 200 mét. Hiện chưa rõ nguyên nhân vụ nổ, kênh Telegram Baza cho biết. Hiện phía Ukraine chưa xác nhận liên quan tới vụ nổ trên, song truyền thông Mỹ nhận định tốc độ mà tình báo quân đội Ukraine báo cáo chi tiết vụ việc gây hoài nghi về vai trò của họ. Phía chính chủ Nga hiện chưa bình luận về vụ nổ gần đây. Theo CNN, biểu tượng của vụ nổ có lẽ quan trọng hơn thiệt hại quân sự mà nó gây ra, bởi vốn dĩ Nga sở hữu hàng trăm trực thăng chiến đấu. Các khu vực giáp Ukraine của Nga gần đây ghi nhận nhiều vụ phá hoại sau khi giao tranh bắt đầu, trong đó có những vụ phá hoại đường sắt và kho đạn dược tại Belgorod. Và đến nay, nguyên nhân gây ra vụ nổ trên cầu Crimea hiện cũng chưa được làm rõ. Liên minh châu Âu EU đã gửi hàng tỷ euro viện trợ tài chính cho Ukraine kể từ khi xung đột nổ ra, nhưng viện trợ dành cho quân sự rất hạn chế, đặc biệt viện trợ từ các nước như Pháp, Đức, Tây Ban Nha, Italy và Ba Lan đã giảm đáng kể từ cuối tháng 4. Trong động thái mới này, Sky News hôm 2 tháng 11 dẫn lời Ngoại trưởng Ukraine thông báo Tây Ban Nha sẽ gửi thêm viện trợ quân sự cho quốc gia Đông Âu. Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba hôm 2 tháng 11 thông báo nước này sẽ nhận thêm gói viện trợ quân sự từ Tây Ban Nha, trong đó có các hệ thống phòng không. Trong một tuyên bố trên Twitter, ông Kuleba cho biết ông đã đảm bảo với người đồng cấp Tây Ban Nha rằng Ukraine sẽ luôn nhớ Tây Ban Nha đã sát cánh cùng chúng tôi trong thời gian khó khăn. Gói viện trợ được đưa ra sau khi Mỹ thông báo sẽ cung cấp thêm 275 triệu đô la Mỹ hỗ trợ quân sự cho Ukraine, bao gồm vũ khí, đạn dược và thiết bị. Tuần trước, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken nói, chúng tôi cũng đang làm việc để cung cấp cho Ukraine khả năng phòng không mà nước này cần. 2 hệ thống phòng không NASAM đã sẵn sàng chuyển giao cho Ukraine vào tháng tới. Mỹ cũng đang làm việc với đồng minh và đối tác để chuyển giao các hệ thống phòng không của riêng họ cho Ukraine. Cuối ngày 2 tháng 11 vừa qua, Nga đã bất ngờ thông báo nối lại thỏa thuận ngũ cốc với Ukraine. Bộ Quốc phòng nước này cho biết, nhờ sự tham gia của Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ, họ đã có được đảm bảo từ Ukraine rằng Kiev không sử dụng hành lang nhân đạo và các cảng cho mục đích chống lại Nga. Tuy nhiên,
Theo Tổng thống Ukraine, động thái này chứng tỏ sự thất bại của Moscow trong chiến dịch quân sự. Tổng thống Volodymyr Zelensky hôm 2 tháng 11 cho biết, việc Nga đòi hỏi sự đảm bảo an ninh từ Ukraine chứng tỏ sự thất bại của Moscow sau 8 tháng giao tranh. Trong bài phát biểu hàng ngày, nhà lãnh đạo Ukraine tuyên bố 252 ngày trước, Nga đã yêu cầu đảm bảo an ninh từ Mỹ. Sau 8 tháng, Nga tiến hành cái gọi là chiến dịch quân sự đặc biệt. Điện Kremlin đang yêu cầu Ukraine đảm bảo an ninh. Đây thực sự là những thay đổi nổi bật. Hai điều đều cho thấy sự thất bại của Moscow và chúng ta mạnh mẽ như thế nào khi vẫn đoàn kết. Trước đó, vào ngày 2 tháng 11, Nga xác nhận tiếp tục tham gia thỏa thuận ngũ cốc với Ukraine sau khi Kiev đảm bảo đầy đủ phi quân sự hóa hành lang vận chuyển trên biển. Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố phía Ukraine đã đảm bảo rằng hành lang nhân đạo trên biển sẽ chỉ được sử dụng phù hợp với quy định của sáng kiến ngũ cốc Biển Đen và quy định liên quan Trung tâm điều phối chung. Nga tin rằng những đảm bảo này là đầy đủ và tiếp tục thực hiện thỏa thuận. Vào ngày 29 tháng 10, Nga tuyên bố đình chỉ thỏa thuận ngũ cốc sau khi cáo buộc Ukraine tập kích quân cảng Sevastopol trên bán đảo Crimea. Moscow cho rằng một trong các máy bay không người lái tấn công được phóng từ tàu Ukraine hoặc do một nước phương Tây thuê để xuất khẩu nông sản từ Ukraine. Ukraine không xác nhận cũng không phủ nhận đứng sau vụ tấn công. Tuy nhiên, Kiev nói rằng Hải quân Nga là một mục tiêu quân sự hợp pháp. Hồi cuối tháng 7, Nga và Ukraine đã ký các thỏa thuận riêng với Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ nhằm giải quyết vấn đề cung cấp lương thực và phân bón ra thị trường toàn cầu. Trong đó, hiệp ước cho phép xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine qua Biển Đen trong vòng 120 ngày. Ukraine cho biết thỏa thuận đã cho phép nước này xuất khẩu khoảng 9 triệu tấn hàng hóa nông nghiệp cho đến nay. Hãng tin TASS đưa tin, hôm 2 tháng 11, phát biểu tại Hội đồng An ninh, Tổng thống Nga Vladimir Putin nói rằng Moscow có quyền rút khỏi thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen nếu Kiev vi phạm cam kết không sử dụng hành lang ngũ cốc cho mục đích quân sự. Tổng thống Putin nói rằng Kiev đã đảm bảo với Moscow sẽ không sử dụng hành lang ngũ cốc cho mục đích quân sự. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh, tôi đã chỉ thị Bộ Quốc phòng Nga tiếp tục thực hiện các nghĩa vụ trong thỏa thuận ngũ cốc. Moscow có quyền rút khỏi thỏa thuận này nếu Kiev phá vỡ điều đã hứa. Ông Putin lưu ý, mục đích ban đầu của thỏa thuận ngũ cốc là giúp đỡ những nước nghèo nhất. Tuy nhiên, Ukraine đã dùng hành lang ngũ cốc để nỗ lực tấn công hạm đội Biển Đen của Nga. Vì lý do đó mà Moscow quyết định đình chỉ tham gia vào thỏa thuận. Ông giải thích rằng Moscow đã yêu cầu Kiev cam kết và đảm bảo rằng sẽ không có điều gì tương tự xảy ra trong tương lai. Đồng thời, các hành lang ngũ cốc sẽ không dùng cho các mục đích quân sự. Thổ Nhĩ Kỳ sẽ đóng vai trò trung gian giải quyết tình huống đó. Bộ Quốc phòng đã nhận được thông tin từ phía Thổ Nhĩ Kỳ rằng Ukraine đã đưa ra những lời hứa như vậy, nhưng hành lang nhân đạo này sẽ không được sử dụng cho mục đích quân sự. Ông Putin nói về quyết định của Nga trong việc tái gia nhập thỏa thuận ngũ cốc. Giữa lúc có nhiều lo ngại về an ninh lương thực toàn cầu, Nga thông báo nước này sẵn sàng viện trợ nhân đạo cho các nước khó khăn. Cụ thể, Moscow có thể cung cấp một lượng đáng kể ngũ cốc, theo hãng tin TASS hôm 2 tháng 11 cho hay. Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định nước này sẵn sàng cung cấp miễn phí một lượng ngũ cốc đáng kể cho các nước khó khăn. Thông báo được đưa ra trong cuộc điện đàm giữa ông Putin với Tổng thống Indonesia Joko Widodo. Dịch vụ báo chí của Điện Kremlin hôm 2 tháng 11 cho biết, Điện Kremlin lưu ý, trong bối cảnh ủng hộ an ninh lương thực toàn cầu, Tổng thống Putin đã nêu các cách tiếp cận cơ bản của Nga đối với thỏa thuận xuất khẩu nông sản của Ukraine. Tổng thống cũng ghi nhận Nga sẵn sàng cung cấp miễn phí khối lượng ngũ cốc đáng kể cho các nước khó khăn dưới dạng viện trợ nhân đạo. Tổng thống Indonesia Joko Widodo cũng ủng hộ cách tiếp cận như vậy, Điện Kremlin nói thêm. Theo hãng tin TASS, ông Putin còn thông báo với người đồng cấp Indonesia về vụ tập kích quân cảng Sevastopol ở bán đảo Crimea, cũng như về diễn biến mới của thỏa thuận ngũ cốc với Ukraine. Chuyển sang các tin tức khu vực khác, NHK đưa tin, chính phủ Nhật Bản đã phản đối và lên án mạnh mẽ về việc Triều Tiên phóng tên lửa đạn đạo thông qua Đại sứ quán Nhật ở Bắc Kinh. Phát biểu trước báo giới, Thủ tướng Nhật Fumio Kishida nói rằng việc Triều Tiên liên tục phóng tên lửa trong những ngày qua là không thể chấp nhận được.
Ông Kishida nói, Triều Tiên đã liên tục tiến hành các vụ phóng tên lửa đạn đạo trong những ngày gần đây. Đây là điều không thể dung thứ. Tôi đã chỉ đạo các cơ quan liên quan kiểm tra xem có thiệt hại nào xảy ra hay không, để cung cấp thông tin cho công chúng, cũng như phân tích những dữ liệu đó. Trong đoạn video được ghi hình tại Niigata, một trong những thành phố có phần Tây Bắc giáp với biển Nhật Bản, ngay sau khi Triều Tiên phóng tên lửa, còi báo động đã vang lên, kêu gọi người dân tìm nơi trú ẩn. Công ty đường sắt Đông Nhật Bản cho biết các tuyến Tohoku, Yoetsu và Hokuriku Shinkansen đều phải tạm ngừng hoạt động một phần. Dịch vụ đã nối lại sau 8 giờ sáng ngày 3 tháng 1. Cơ quan quản lý hạt nhân của Nhật Bản cho biết họ đã nhận được thông báo từ các cơ sở hạt nhân trên khắp đất nước rằng không có điều bất thường gì xảy ra sau các vụ phóng tên lửa của Triều Tiên. Bộ Giao thông Vận tải cũng lưu ý không có máy bay nào bị ảnh hưởng khi hoạt động trong không phận Nhật Bản. Trước đó, Bộ đã cảnh báo các hãng hàng không và yêu cầu các đơn vị cảnh giác. Theo ghi nhận, Bình Nhưỡng đã tiến hành nã pháo vào các mục tiêu trong vùng đệm ở biển Nhật Bản, tổng cộng khoảng 100 quả đạn. Hãng tin Kyodo News dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản, ông Yasukazu Hamada xác nhận ít nhất 2 tên lửa đạn đạo rơi xuống vùng biển nằm ngoài khu vực đặc quyền kinh tế Nhật Bản. Về phía Hàn Quốc, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao nước này Lim Su-sak cho biết Hàn Quốc lên án mạnh mẽ việc Triều Tiên tiếp tục có các hành động khiêu khích, liều lĩnh và vô trách nhiệm, vi phạm một số nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và các thỏa thuận quân sự liên Triều ngày 19 tháng 9, bất chấp những cảnh báo từ cộng đồng quốc tế. Ông Lim nhấn mạnh Triều Tiên phải hoàn toàn chịu trách nhiệm với việc làm gia tăng căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên cũng như những khu vực lân cận. Bình Nhưỡng sẽ không thể trốn tránh hoặc quy trách nhiệm cho bên khác. Theo TASS, trước đó Hàn Quốc cho biết quân đội Triều Tiên đã nhiều lần phóng tên lửa, bao gồm cả tên lửa phòng không. Một trong những tên lửa đạn đạo tầm ngắn của Triều Tiên bay qua đảo Uleongdo của Hàn Quốc và rơi xuống khu vực gần lãnh hải Hàn Quốc, nơi mà Seoul xem là biên giới trên thực tế giữa hai nước. Cảnh báo phòng không đã vang khắp hòn đảo lần đầu tiên sau gần 6 năm. Để đáp trả vụ phóng máy bay, Hàn Quốc đã bắn 3 tên lửa đất đối không xuống vùng biển phía bắc đường biên giới hai nước. Thưa quý vị, Nga và Trung Quốc đã đưa ra phản ứng trước những diễn biến căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên gần đây. Trong đó, hai nước kêu gọi các bên liên quan kiềm chế để tránh leo thang căng thẳng. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói rằng Nga đang kêu gọi các bên bình tĩnh để tránh leo thang căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên. Ông Peskov nói, chúng tôi tin rằng các bên nên bình tĩnh, tránh mọi động thái có thể khiến căng thẳng leo thang hơn nữa, giữa lúc tình hình vốn đã rất phức tạp. Trong khi đó, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết Bắc Kinh đang theo dõi chặt chẽ diễn biến trên bán đảo Triều Tiên sau khi Bình Nhưỡng phóng tên lửa. Trung Quốc hy vọng các bên liên quan sẽ tránh leo thang căng thẳng, tìm kiếm giải pháp chính trị. Nhà ngoại giao nhấn mạnh thêm rằng việc duy trì hòa bình và ổn định trên bán đảo Triều Tiên đáp ứng lợi ích chung của các nước trong khu vực. Thưa quý vị, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đang có chuyến công du Trung Đông, trong đó Jordan là điểm đến đầu tiên. Theo hãng tin TASS, vấn đề về Ukraine và khu định cư giữa Israel và Palestine sẽ được đề cập trong các cuộc hội đàm. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov dự kiến hội đàm với người đồng cấp Jordan Hussein Abdullah al-Safadi vào ngày 3 tháng 11. Ông cũng dự kiến sẽ gặp quốc vương Abdullah II bin al-Hussein trong chuyến thăm nước này. Jordan là điểm đến đầu tiên trong chuyến công tác vòng quanh Trung Đông của Ngoại trưởng. Sau đó, ông sẽ thăm các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Theo Bộ Ngoại giao Nga, chuyến thăm tới Jordan là một phần quan trọng trong nỗ lực của Nga nhằm thúc đẩy cam kết nhiều mặt với các đối tác Trung Đông. Chúng tôi cho rằng chuyến thăm đáp ứng lợi ích lâu dài trong việc đảm bảo hòa bình, thịnh vượng và ổn định của khu vực chiến lược này, Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh. Các cuộc hội đàm dự kiến sẽ tập trung vào các vấn đề quốc tế và khu vực, đặc biệt là về Ukraine, Syria, khu định cư giữa Israel và Palestine, Iran và vùng vịnh, cũng như các vấn đề song phương. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm 2 tháng 11 thông báo, nước này nhấn mạnh sự phản đối với hành vi cưỡng ép kinh tế và bắt nạt của Mỹ đối với doanh nghiệp Trung Quốc. Bắc Kinh đồng thời kêu gọi các đồng minh của Washington theo đuổi chính sách kinh tế đúng đắn dựa trên lợi ích lâu dài của họ. Phát ngôn viên Triệu Lập Kiên đưa ra tuyên bố này trong cuộc họp báo hôm 2 tháng 11. Trước đó, đã xuất hiện các báo cáo cho rằng chính phủ Mỹ kêu gọi các đồng minh, bao gồm Nhật Bản, hạn chế xuất khẩu chất bán dẫn sang Trung Quốc.
Trong một thời gian, Mỹ đã lạm dụng các biện pháp kiểm soát xuất khẩu để cố tình ngăn chặn và gây khó khăn cho các công ty Trung Quốc. Mỹ đã ép buộc các đồng minh ngăn chặn sự phát triển kinh tế của Trung Quốc. Điều này chỉ có thể gây ra thiệt hại to lớn cho sự ổn định của chuỗi cung ứng và công nghiệp toàn cầu, vi phạm nghiêm trọng các quy tắc thương mại tự do và làm suy yếu nghiêm trọng sự phát triển kinh tế của các quốc gia và hạnh phúc của người dân. Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV dẫn lời ông Triệu cho hay, Trung Quốc cam kết bảo đảm hệ thống kinh tế toàn cầu và kêu gọi các nước khác đưa ra quyết định chính xác nếu xét lợi ích của chính họ, theo người phát ngôn. Chúng tôi sẽ tiếp tục làm việc với cộng đồng quốc tế để phản đối các hành vi ép buộc và bắt nạt kinh tế của Mỹ, để cùng nhau giữ cho hệ thống kinh tế thế giới, các quy tắc và nền tảng ổn định. Chúng tôi cũng hy vọng các quốc gia khác sẽ độc lập đưa ra các quyết định đúng đắn trên cơ sở lợi ích lâu dài của bản thân và lợi ích cơ bản của cộng đồng quốc tế, ông Triệu nhấn mạnh. Chính trường Mỹ đang nóng lên khi cuộc bầu cử giữa kỳ sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 11 tuần tới. Tổng thống Mỹ Joe Biden đưa ra cảnh báo về vấn đề lợi ích sức khỏe và hưu trí nếu phe Đảng Cộng hòa thắng cử. Hãng tin Reuters cho hay, trong bài phát biểu ngày 1 tháng 11 tại bang Florida, ông Biden cho rằng nếu Đảng Cộng hòa nắm quyền, chương trình chăm sóc sức khỏe và an sinh xã hội tại Mỹ có thể bị cắt giảm. Cùng ngày, ông Biden cũng có kế hoạch tham dự các sự kiện khác tại Florida để vận động tranh cử cho hai đảng viên Đảng Dân Chủ là ông Charlie Crist, ứng viên tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024, và Deming, ứng viên tranh cử vào Thượng viện. Theo Reuters, các sự kiện tại bang Florida được xem là bài kiểm nghiệm sớm về khả năng cạnh tranh của ông Biden so với thống đốc bang Florida, ông Ron DeSantis. Ông DeSantis và ông Trump được cho là hai đảng viên Đảng Cộng hòa sẽ tranh cử vào vị trí Tổng thống Mỹ, cạnh tranh trực tiếp với ông Charlie Crist, ứng viên của Đảng Dân Chủ. Reuters cũng cho biết tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Biden đang ở dưới mức 40%. Ông Biden từng bày tỏ ý định tái cử vào năm 2024 nhưng chưa thông báo chính thức về kế hoạch ứng cử lần này. Thưa quý vị, bất ổn vẫn kéo dài tại Cộng hòa Dân chủ Congo sau khi tuyên bố độc lập. Quốc gia này vẫn cần sự hỗ trợ và chính quyền Kenya vừa quyết định triển khai quân đội tham gia lực lượng giữ gìn hòa bình khu vực Đông Phi. Thông tin từ Reuters ngày 2 tháng 11 cho hay, Tổng thống Kenya William Ruto vừa chính thức triển khai quân đội tới miền đông Cộng hòa Dân chủ Congo nhằm chấm dứt các cuộc giao tranh kéo dài hàng thập kỷ tại khu vực này. Phát biểu tại buổi lễ tiễn quân, Tổng thống William Ruto tuyên bố tất cả người dân Kenya đều có sứ mệnh vì một Cộng hòa Dân chủ Congo phát triển ổn định. Ông Ruto cũng cho biết Liên Hợp Quốc và Liên minh châu Phi đã ủng hộ ngầm cho việc triển khai của Kenya. Hiện tại, phát ngôn viên của Liên Hợp Quốc vẫn chưa phản hồi câu hỏi liệu tổ chức này đã chính thức phê duyệt hoạt động triển khai của Kenya hay chưa. Tuy nhiên, nguồn tin thân cận của Reuters cho biết có một số yếu tố không chắc chắn vì chính quyền Kenya muốn việc tài trợ mang tính quốc tế. Trong khi đó, vấn đề này cần có sự ủy quyền chính thức của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hoặc Liên minh châu Phi. Reuters cho hay, bất chấp hàng tỷ đô la được chi cho lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, hơn 120 nhóm vũ trang vẫn tiếp tục hoạt động tại miền đông quốc gia Congo. Trong năm nay, Cộng hòa Dân chủ Congo đã tham gia Cộng đồng Đông Phi EAC và trong tháng 4, tổ chức này quyết định thành lập lực lượng chống lại nhóm dân quân phía đông Congo. Lực lượng do Kenya triển khai lần này sẽ tham gia vào một đội quân đến từ Burundi. Một số tin tức xã hội kinh tế đáng quan tâm. Chính quyền bang New South Wales, nước Úc hôm 3 tháng 11 đã kêu gọi hàng trăm cư dân nhanh chóng sơ tán khỏi các thị trấn khi nước lũ di chuyển chậm xuống vùng hạ nguồn. Giới chức kêu gọi người dân sơ tán khỏi các thị trấn Wagga Wagga, Gunnedah và Forbes là nơi sinh sống của khoảng 90.000 cư dân. Trong đó, dự báo lũ lụt tại thị trấn Forbes có thể đạt mức cao nhất trong 70 năm vào ngày 4 tháng 11 trên khắp bang đông dân nhất của Úc. Các dịch vụ khẩn cấp đã tiến hành 15 cuộc giải cứu lũ lụt trong 24 giờ đến sáng ngày 3 tháng 11. 104 cảnh báo khẩn cấp được đưa ra. Theo Reuters, cuộc khủng hoảng lũ lụt lớn này đã bước sang tháng thứ hai. Nhà chức trách New South Wales cho biết lũ lụt đang khiến các con sông ở bang này tràn bờ, trong đó đáng lo ngại nhất là sông Lachlan ở thị trấn Forbes. Thưa quý vị, xung đột luôn gây ra nhiều đau thương cho người dân, khiến cho nhiều người lâm vào cảnh thiếu thốn, điều kiện sống khó khăn.
Khu vực tiền tuyến của vùng Zaporizhia là nơi chứng kiến các cuộc giao tranh ác liệt giữa Nga và Ukraine. Cư dân nơi này cho biết họ rất cần viện trợ nhân đạo để duy trì cuộc sống trong mùa đông khắc nghiệt. Phóng viên Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CGTN Dmitry Moslak đã đến thăm một ngôi làng ở Zaporizhia, cách thành phố Polohy, chiến tuyến 50 km về phía Tây. Người dân nơi đây đang vội vàng nhận những gói hàng cứu trợ bất chấp làn đạn pháo kích trên đầu. Đường dây liên lạc hiện tại của Nga, Ukraine được cho là kéo dài gần 1.000 km từ Kherson đến thành phố Holivka, gần Donetsk và tới phía bắc của Luhansk. Phần tập trung nhất của cuộc giao tranh là ở khu vực quanh các thành phố Dnipro, Polohy và Vuhledar, có hàng ngàn cư dân sống trong các khu vực tiền tuyến. Giữa những âm thanh giao tranh dữ dội, người dân địa phương di chuyển nhận hàng viện trợ, vốn được chuyển đến các làng mạc và thị trấn gần chiến tuyến với sự hỗ trợ của quân đội Nga. Chúng tôi đã nhận được một đợt viện trợ nhân đạo mới cho người dân. Mùa đông đang đến và người dân đang thiếu lương thực. Họ rất vui mỗi khi chúng tôi gửi hàng nhân đạo viện trợ hoặc cung cấp các hỗ trợ khác. Ruslan Tomenko, một quân nhân Nga cho biết. Theo CGTN, có rất nhiều cơ sở nhân đạo đang cung cấp hỗ trợ. Tất cả đều đang đối mặt với một vấn đề thiếu nhân lực. Tanyana, một thành viên trong số nhân viên nhân đạo, đang chịu trách nhiệm cho 235 gia đình. Giống như các đồng nghiệp khác, cô đang nhiệt tình hỗ trợ. Tôi đã kêu gọi nhiều người đến tham gia nỗ lực này, nhưng không ai muốn cả. Thế nhưng vẫn còn nhiều người sống trong các ngôi làng, cuộc sống vẫn tiếp diễn. Họ vẫn phải chịu các tiếng nổ, các cuộc tập trận, pháo kích, những vụ nổ súng. Mọi người ở đây đã quá mệt mỏi. Một số nơi thậm chí còn tồi tệ hơn, khi viện trợ nhân đạo khó có thể tiếp cận các nơi này. Sarapova cho biết. Không quan tâm về chính trị, người dân quanh làng Tomak chỉ mong chờ các hộp viện trợ với những thứ họ thực sự cần như ngũ cốc, đường, bơ và đồ hộp. Tạ ơn Chúa, chúng tôi may mắn là hiếm khi hứng chịu pháo kích. Chỉ có một lần đạn pháo rơi vào trường học. Chúng tôi rất vui khi nhận hàng viện trợ với tã trẻ em và thức ăn, một người dân làng Novoye chia sẻ. Theo Reuters, Giáo hoàng Francis đang có chuyến thăm lịch sử tới Vương quốc Bahrain từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 11. Điều đặc biệt là 70% người dân quốc gia này là người Hồi giáo. Giáo hoàng Francis dự kiến sẽ tham dự diễn đàn Bahrain về đối thoại phương Đông và phương Tây cho sự chung sống của loài người. Trước đó, vào năm 2019, Giáo hoàng Francis đã đến thăm Abu Dhabi ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Ông là vị giáo hoàng đầu tiên đến thăm bán đảo Ả Rập và tổ chức thánh lễ ở đó. Không giống như Ả Rập Saudi, Bahrain cho phép cộng đồng Cơ đốc giáo, chủ yếu là người nước ngoài, được thực hành đức tin của họ một cách công khai ở hai nhà thờ ở đây. Văn phòng thống kê của Liên minh châu Âu EU hôm 31 tháng 10 cho biết lạm phát trong khu vực đồng euro đã tăng lên mức 10% trong tháng 10. Đáng chú ý, con số này dự kiến tiếp tục tăng trong bối cảnh tăng trưởng kinh tế chậm lại trong quý 3 năm nay. Cụ thể, so với cùng kỳ năm ngoái, tỷ lệ lạm phát trong tháng 10 đã tăng lên mức cao kỷ lục mới là 10,7% trong khu vực đồng euro. Tỷ lệ trong tháng 9 là 9,9% theo Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV. Nguyên nhân chính là do giá năng lượng tăng cao. Trong tháng 10, giá năng lượng dự kiến sẽ tăng 41,9% so với cùng kỳ năm ngoái. Còn giá thực phẩm, rượu và thuốc lá tăng 13,1%. Trong tháng 9, hai tỷ lệ này lần lượt là 40,7% và 11,8%. So với cùng kỳ năm ngoái, hàng hóa công nghiệp phi năng lượng ghi nhận mức tăng 6%, trong khi giá dịch vụ tương đối ổn định, từ mức tăng hàng năm là 4,3% vào tháng 9 lên 4,4% vào tháng 10. Xét theo quốc gia, tỷ lệ lạm phát đã chạm mức 2 con số ở 11 trong số 19 thành viên của khu vực đồng euro. Các nước Baltic bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi lạm phát, với tỷ lệ lạm phát lên tới 20% đối với Estonia, Lithuania và Latvia. Tỷ lệ lạm phát của Đức, Pháp, Italy, Hà Lan trong tháng 10 lần lượt là 11,6%, 7,1%, 12,8% và 16,8%. Trong vài tháng qua, khu vực đồng euro gồm 19 thành viên đã phải đối mặt với giá cả cao hơn, đặc biệt là năng lượng và thực phẩm. Tuần trước, Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB đã tăng lãi suất thêm 75 điểm cơ bản để giữ lạm phát trong tầm kiểm soát và đưa tỷ lệ lạm phát về gần mục tiêu 2%. Đây là lần tăng lãi suất thứ 3 của ECB trong năm nay.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.